Vâng, chúng ta đang nói về eo biển Hormuz và cách để vượt qua eo biển này. Eo biển thì phải có hai bên bờ và Iran thì nắm một bên bờ. Bên bờ còn lại là Oman cùng với các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Vậy tại sao tàu không đi qua cái bờ bên kia cho tiện để tránh phía Iran? Nhìn bản đồ thì có vẻ như là có đường tránh thật. Và khi nhìn kỹ hơn, bạn sẽ thấy phía Bắc là Iran, còn phía Nam chính là các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman. Điều đó khiến nhiều người đặt một câu hỏi rất tự nhiên. Nếu Iran là nơi có nhiều căng thẳng quân sự, vì sao tàu không đi sát phía UAE để tránh xa Iran? Về mặt hình học, về mặt giấy tờ, về mặt bản đồ thì điều đó hoàn toàn có vẻ hợp lý. Một con tàu chỉ cần đi lệch xuống phía nam vài chục cây số là đã cách xa bờ biển Iran khá nhiều. Trong tưởng tượng của nhiều người, đó giống như việc đi xe trên đường và chọn làn xa khu vực nguy hiểm. Nhưng trong thực tế hàng hải, câu chuyện lại hoàn toàn khác. Cụ thể thì như thế nào? Vì sao eo biển Hormuz có lối tránh Iran mà gần như không tàu nào dám đi? Lý do đầu tiên thì nằm ở cách giao thông trên biển được tổ chức nó khác với trên bộ. Trên biển, đặc biệt là những khu vực đông đúc, tàu không thể di chuyển tùy ý. Các tổ chức hàng hải quốc tế thiết lập những tuyến đường gọi là luồng tàu, giống như là làn xe. Có thể hiểu đơn giản, đó chính là những làn đường giữa đại dương. Hormuz là một trong những nơi có mật độ tàu dày đặc nhất thế giới. Vì vậy, eo biển này được chia thành các tuyến di chuyển rất rõ ràng. Một tuyến dành cho tàu đi vào Vịnh Ba Tư và một tuyến dành cho tàu đi ra ngoài. Ở giữa là một vùng đệm an toàn. Mỗi tuyến chỉ rộng một vài km, nghe thì có vẻ nhỏ, nhưng đó là kích thước đủ để những con tàu khổng lồ dài hơn 300 mét có thể di chuyển an toàn. Nếu nhìn trên bản đồ theo dõi tàu biển, bạn sẽ thấy hàng trăm con tàu đi thành hai dải song song, giống như hai làn xe ở trên đường cao tốc. Vì vậy, eo biển này dù chỉ rộng hơn 30 cây số, phần lớn tàu thực chất chỉ di chuyển trong một dải nước hẹp. Điều này giúp tránh va chạm và giữ cho giao thông trên biển luôn trật tự. Dải nước đó mỗi bên khoảng 3 cây số. Như vậy là phân làn đi như thế là không hợp lý. Vậy bây giờ cứ cố đi theo dạng không phân làn thì sao? Giả sử như là cao tốc có tai nạn thì người ta cho di chuyển một đoạn ngược chiều thì sao? Thì đây mới là nguyên nhân quan trọng hơn. Nguyên nhân tiếp theo không đi được về phía các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman thì nó liên quan đến địa hình đáy biển. Cái này mà nhìn trên mặt nước thì không thấy được. Trên mặt nước thì eo biển Hormuz có vẻ rộng rãi, nhưng dưới mặt nước thì đáy biển phức tạp hơn nhiều. Khu vực gần bờ của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman có nhiều bãi cạn và những rạn đá ngầm. Nhiều nơi độ sâu không đủ cho các siêu tàu dầu. Trong khi đó, những con tàu chở dầu khổng lồ có mớn nước rất lớn. Mớn nước tức là phần thân tàu chìm dưới mặt nước, và với những con tàu như vậy, con số này rơi vào khoảng 25 mét, thậm chí là nhiều hơn. Nếu tàu đi vào vùng nước nông hơn mức đó, nguy cơ mắc cạn là rất cao. Một con tàu chở dầu mắc cạn trong eo biển Hormuz sẽ là thảm họa. Nó có thể chặn luồng tàu trong nhiều ngày hoặc thậm chí là nhiều tuần. Thế nên bây giờ dù phía Oman và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có cho đi thì tàu cũng không dám đi. Và muốn hiểu vì sao chuyện tàu bị mắc cạn ở eo biển này hay là kênh đào lại đáng sợ đến vậy, chỉ cần nhớ lại một sự kiện đã khiến cả thế giới phải toát mồ hôi vào năm 2021. Đó là vụ con tàu khổng lồ Ever Given bị mắc kẹt trong kênh đào Suez. Chuyện bắt đầu vào tháng 3 năm 2021. Khi đó thì Ever Given, một trong những con tàu container lớn nhất thế giới, đang đi ngang qua kênh đào Suez trên hành trình từ Trung Quốc sang châu Âu. Con tàu này dài gần 400 mét, cao hơn 60 mét, tính từ đáy cho đến boong tàu và có thể chở hơn 20.000 container. Để dễ hình dung, chiều dài của nó giống như khoảng 4 sân bóng đá liên tiếp đặt vào nhau. Khi con tàu khổng lồ như vậy đi qua một kênh chỉ rộng vài trăm mét, mọi thứ gần như phải chính xác tuyệt đối. Nhưng đúng lúc đó, một cơn gió mạnh và bão cát xuất hiện trên sa mạc Ai Cập. Gió lớn đẩy con tàu lệch hướng, phần mũi tàu cắm thẳng vào bờ cát của kênh đào, phần đuôi thì xoay ngang ra phía bên kia. Thế là chỉ trong vài phút, Ever Given đã biến thành một cái barrier chắn ngang toàn bộ kênh đào Suez. Điều đáng nói là kênh đào Suez lại cực kỳ hẹp so với kích thước của những con tàu hiện đại. Khi con tàu này nằm chéo ngang, nó chặn luồng của những con tàu khác, không một con tàu nào có thể đi qua. Và thế là giao thông trên tuyến hàng hải quan trọng bậc nhất thế giới lập tức bị đóng băng. Trong vài ngày sau, hàng trăm con tàu bắt đầu xếp hàng chờ ở hai đầu kênh. Ban đầu chỉ vài chục chiếc, nhưng rồi con số tăng lên rất nhanh. Sau vài ngày đã có hơn 400 chiếc tàu mắc kẹt, trong đó có tàu dầu, tàu container, tàu chở khí hóa lỏng và tàu chở hàng khô. Ước tính khoảng 9 đến 10 tỷ đô la Mỹ hàng hóa mỗi ngày bị mắc kẹt lại phía sau con tàu này. Những container chứa đủ loại hàng hóa, đồ điện tử, quần áo, linh kiện ô tô cho đến thực phẩm. Hàng hóa không đi tiếp được thì các cảng phía trước cũng bắt đầu ùn tắc vì lịch tàu bị đảo lộn. Các đội cứu hộ đã phải làm việc ngày đêm, huy động tàu kéo, máy hút cát và nhiều thiết bị nặng để đào cát quanh mũi tàu. Hàng chục nghìn tấn cát được hút ra khỏi đáy kênh. Nhưng việc giải cứu một con tàu dài gần 400 mét không phải là chuyện đơn giản. Chỉ cần sai một chút
thân tàu có thể bị cong hoặc vỡ. Sau gần 6 ngày, cuối cùng tàu Ever Given mới được kéo ra khỏi bãi cạn. Khi con tàu bắt đầu di chuyển trở lại, hàng trăm con tàu phía sau mới tiếp tục hành trình của mình. Sự kiện đó cho thấy một điều rất rõ ràng, chỉ cần một con tàu lớn mắc kẹt ở một điểm hẹp, cả hệ thống thương mại toàn cầu có thể bị gián đoạn. Và đó chính là lý do khiến nhiều chuyên gia luôn nhắc đến nguy cơ tương tự ở eo biển Hormuz nếu như tàu tránh xa phía Iran đi về phía các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Oman. Eo biển Hormuz thì không phải là một con kênh nhân tạo như kênh đảo Suez, nhưng các tuyến tàu ở đây cũng rất hẹp. Các tàu dầu khổng lồ đi qua eo biển này cũng thường dài hơn 300 mét và chở khoảng 2 triệu thùng dầu. Nếu một con tàu như vậy gặp sự cố, mắc cạn hoặc va chạm ngay trong luồng tàu, nó có thể chặn đường di chuyển của những con tàu khác. Khác với container, dầu mỏ còn nguy hiểm hơn vì dễ cháy nổ. Nếu một tàu dầu gặp tai nạn nghiêm trọng, việc xử lý còn mất nhiều thời gian hơn. Trong lúc đó, hàng trăm con tàu phía sau vẫn tiếp tục phải dừng lại. Mà Hormuz lại là nơi có hàng chục tàu dầu đi qua mỗi ngày. Vì vậy, chỉ cần một sự cố nhỏ cũng tạo ra hiệu ứng dây chuyền rất lớn. Các tàu phía sau lại phải đợi như vậy. Chính vì thế, các hãng tàu và tổ chức hàng hải cực kỳ cẩn thận khi thiết kế tuyến đường ở Hormuz. Họ luôn chọn những khu vực có độ sâu ổn định và ít nguy cơ mắc cạn. Bởi vì chỉ cần một tai nạn giống như Ever Given xảy ra ở đây, hậu quả không chỉ là tắc nghẽn giao thông mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn cung cấp năng lượng của cả thế giới. Nói một cách dễ hiểu, sự cố Ever Given như một lời nhắc nhở. Ai mà cố đi về phía Oman hoặc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất thì biết đâu cũng bị mắc như vậy. Một yếu tố nữa khiến cho tàu bè không tùy tiện đi về phía Oman hoặc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, đó là luật biển quốc tế. Phần lớn eo biển Hormuz nằm trong lãnh hải của Iran và Oman. Điều này có nghĩa là khu vực này không hoàn toàn là vùng biển quốc tế. Các tàu thương mại vẫn được phép đi qua, nhưng phải tuân theo nguyên tắc gọi là quyền quá cảnh. Theo nguyên tắc này, tàu có thể đi qua eo biển nhưng phải di chuyển liên tục và theo các tuyến được quy định. Nếu tàu tự ý rẽ khỏi luồng tàu, quốc gia ven biển có quyền yêu cầu tàu quay lại tuyến quy định. Điều này giúp đảm bảo an toàn hàng hải và tránh những tình huống nguy hiểm. Vì vậy, việc tự ý đi vòng xuống phía UAE hoặc là Oman không đơn giản như nhiều người nghĩ. Và ngay cả khi có tất cả những lý do đó rồi và xử lý được tất cả những cái câu chuyện này, thì sự thật là Iran vẫn có thể tấn công dù tàu có đi đâu. Đây mới là yếu tố quan trọng. Nhiều người cho rằng nếu tàu đi sát UAE thì tránh được Iran, đi sát Oman để tránh được Iran. Nhưng thực tế eo biển Hormuz quá hẹp để điều đó tạo ra khác biệt lớn. Từ bờ biển của mình, Iran có thể triển khai nhiều loại vũ khí, tên lửa chống hạm, drone, tàu cao tốc vũ trang và thậm chí cả thủy lôi đều có thể hoạt động trong khu vực này. Khoảng cách từ bờ biển Iran đến tuyến tàu thường chỉ vài chục cây số. Với các loại tên lửa chống hạm hiện đại, đó là một khoảng cách rất ngắn. Nói cách khác, dù tàu có đi sát bờ bên kia hay là đi ở đâu thì nó vẫn nằm trong tầm bắn của Iran. Thậm chí nhiều chuyên gia quân sự còn cho rằng Iran không cần những vũ khí quá phức tạp để tạo ra rắc rối ở eo biển Hormuz. Chỉ cần những xuồng cao tốc nhỏ hoặc vài quả thủy lôi cũng đủ khiến giao thông trong khu vực bị tê liệt. Và chúng ta lại nói đến thủy lôi. Trong các kịch bản xung đột, thủy lôi thường được nhắc đến nhiều nhất. Đây là loại vũ khí tương đối đơn giản nhưng hiệu quả rất lớn trong các eo biển hẹp. Chỉ cần một vài quả min được thả xuống nước, tàu thương mại sẽ ngay lập tức phải dừng lại để kiểm tra an toàn. Quá trình rà phá min trên biển là một công việc cực kỳ chậm và phức tạp. Nếu có thông tin rằng eo biển bị rải min thì ai dám đi qua đây? Trong lịch sử, đã từng có nhiều thời điểm tàu chở dầu bị tấn công hoặc hư hại ở vùng vịnh. Những sự kiện đó khiến các hãng tàu và công ty bảo hiểm cực kỳ thận trọng. Một con tàu dầu thì có giá trị hàng trăm triệu đô, không thể ra khơi nếu không có bảo hiểm. Khi khu vực này bị đánh giá là nguy hiểm, phí bảo hiểm có thể tăng vọt. Có thời điểm phí bảo hiểm cho một chuyến tàu qua eo biển này tăng gấp nhiều lần. Trong những tình huống căng thẳng như vậy, một số công ty bảo hiểm thậm chí từ chối bảo hiểm hoàn toàn. Điều đó có nghĩa là hãng tàu sẽ phải tự chịu hoàn toàn rủi ro của mình. Nếu bị tấn công, bị chìm, họ có thể mất cả trì lẫn trài. Với những chuyến hàng hàng trăm triệu đô la Mỹ như vậy, không ai muốn đánh cược dù là người ta vẫn rỉ tai nhau đi về phía kia, đi sát về bờ bên kia biết đâu lại an toàn. Thế nên các hãng tàu chọn phương án an toàn nhất, đi theo tuyến đã được kiểm chứng, có sự giám sát của hệ thống hàng hải quốc tế, hoặc nếu không được đi theo tuyến này như quãng thời gian của tháng 3 năm 2026 thì tốt nhất là nên nằm im. Câu chuyện về lối thoát Iran thực tế cho thấy một điều thú vị về địa lý và quyền lực. Iran không cần phải kiểm soát toàn bộ eo biển, chỉ cần nằm ở phía bắc của eo biển Hormuz là họ đã có vị trí chiến lược cực kỳ quan trọng. Trong cái câu chuyện này, đôi khi vị trí quan trọng hơn cả sức mạnh quân sự. Một quốc gia chỉ cần nằm ở đúng chỗ là có thể tạo ra một vị thế lớn hơn nhiều so với quy mô thực sự của mình. Và eo biển Hormuz chính là ví dụ điển hình. Một dải nước rộng vài chục cây số nhưng lại quyết định dòng chảy năng lượng của cả thế giới. Và dù trên bản đồ có vẻ có nhiều đường đi,
Nhưng thực tế là tàu thuyền vẫn phải tuân theo một tuyến hẹp đã được xác định từ lâu. Vì vậy, dù nhìn bản đồ có vẻ tồn tại một lối tránh Iran, nhưng trong thực tế hầu như không tàu nào dám đi theo cách đó. Địa hình đáy biển nông, luật hàng hải, yếu tố quân sự và cả bài toán bảo hiểm khiến mọi con tàu đều phải tuân theo những tuyến đường cố định. Kết quả là cả trăm cả nghìn con tàu dầu khổng lồ mỗi ngày vẫn nối đuôi nhau đi qua một con đường hẹp giữa eo biển Hormuz, một con đường nhỏ bé trên bản đồ nhưng lại mang trên mình dòng chảy năng lượng của cả hành trình. Và khi Iran muốn chặn con đường này thì không có cách nào để mọc cánh mà bay. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nút like luôn sẵn có. Bạn có thể nhấn nút like, nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.